Aloha, xin chào các bạn. Vợ chồng mình giới thiệu đến các bạn Halona Cove. Halona Cove nằm ở phía bên phải của Halona Blowhole và nằm dưới chân miệng núi lửa Koko. Halona Cove là một vịnh nhỏ nằm trong một bờ đá nham thạch và có một bãi biển cát nhỏ rất tuyệt để bơi lội khi biển lặng. Hai vợ chồng mình phải đi bộ, leo xuống một đoạn ngắn những tảng đá nham thạch để đến đó. Đá rất sắc bén, trơn và dốc đó các bạn. Bạn chỉ cần đi một vài bước từ bãi biển là đến núi lửa Koko Head. Đó là một hình nón lớn khổng lồ. Stay in the middle. Bạn có thể lặn ngắm san hô ở đây, nhưng không nên thực hiện khi sóng lớn. Bên dưới Halona là một trong những dòng hải lưu nguy hiểm nhất thế giới đó các bạn. Okay. Yeah. I know. That's his low battery. Low battery. Okay. Yeah. Beautiful. Sometimes there's sea lions too that come. The sea lion. Maybe do panoramic. Sail, stop before you get to the street, okay? Stop at those rails. Stop at what? Those rails. Don't go to the street. Yep. Okay. It's so good. The water over here is fresh. It's not too deep. It isn't. It's a little bit deep to go out. Yes, that's more gentle over there. Từ hàng ngàn năm trước, dung nham của miệng núi lửa Koko Head đã chảy vào đại dương ở Halona. Các bạn thấy các bờ đá được hình thành từ dung nham của miệng núi lửa Koko Head đó các bạn. Các bạn không nên lướt sóng ở đây vì không có nhân viên cứu hộ làm nhiệm vụ ở đây. Dòng chảy rất mạnh, nguy hiểm thường xuyên xuất hiện và nước chảy rất mạnh. Và tránh xa các khu vực đá. Bãi biển này còn có tên gọi là Eternity, tạm dịch là vĩnh cửu đó các bạn. Vì đây là nơi diễn ra cảnh tình yêu nổi tiếng trong bộ phim From Here to Eternity, được quay ở đây vào năm 1953. Bộ phim này đã giành được giải Oscar đó các bạn. Ai có thể quên được nụ hôn nổi tiếng của hai diễn viên Deborah Kerr và Lancaster. Vào mùa đông, địa điểm này là nơi lý tưởng để phát hiện cá voi lưng cù khi chúng đi trên hành trình rời Bắc Thái Bình Dương. Rùa xanh Hawaii cũng có thể được nhìn thấy đang bơi về đó các bạn. Nếu bạn may mắn, bạn có thể thấy được rùa biển, tìm kiếm thức ăn hay nghỉ ngơi trên bãi biển. This way, either way, I think.